Xin chào các nam thanh nữ tú thiện lành của Mod Game. Video hôm nay được tài trợ bởi Dystera, một trò chơi sinh tồn lấy bối cảnh tương lai vào năm 3000 mất biệt. Lúc đó nhân loại đã định cư ở Dystopian và những kẻ phạm tội phải đến trái đất đang diệt vong để thu thập Terracite, một loại khoáng sản quý hiếm để chuộc tội. Sau khi kiếm đủ một lượng Terracite nhất định, kẻ bị lưu đày sẽ được cung cấp một tấm vé giúp rời khỏi trái đất một cách an toàn. Lối chơi của Dystera khá đa dạng khi ngoài những pha đấu súng nảy lửa còn là những phút giây căng não với hệ thống chế tạo và xây dựng độc đáo cùng khả năng săn boss hấp dẫn. Ví dụ như đào đá để xây nhà, săn gấu và hươu để lấy thịt và thu thập tài nguyên để chế tạo thiết bị. Mọi thứ có thể thu thập đều giúp ích cho sự sống còn của bạn. Ngay bây giờ, bạn đã có thể trải nghiệm bản demo Dystera solo hoặc co-op với những người chơi khác để tồn tại theo cách của bạn. Hiện Dystera đã có mặt trên Steam. Hãy nhanh tay đưa ngay vào wishlist trước khi game chính thức ra mắt. Link tải trò chơi có trong phần mô tả và bình luận nha. Để mô tả V-Rising, chúng ta không thể gọi nó một cách ngắn gọn mà bắt buộc phải sử dụng một cụm từ dài dòng. Game online nhập vai hành động xây dựng căn cứ sinh tồn. Nhưng có lẽ chính sự kết hợp giữa các thể loại này là lý do khiến cho trò chơi thành công, vượt ngoài mong đợi của đội ngũ phát triển khi nó được phát hành trên Steam dưới dạng Early Access vào ngày 17 tháng 5 2022 vừa qua. Thành công bất ngờ, 1 triệu bản sau một tuần ra mắt. Nice. Kể từ khi được ra mắt trên Steam trong tình trạng tương đối hoàn thiện, V-Rising đã không ngừng tăng trưởng về số lượng game thủ và doanh số bán ra với tốc độ chóng mặt. Chỉ trong vài giờ đầu tiên, nhà phát triển Stunlock Studio đã chứng kiến trò chơi của mình đạt đến mốc 50.000 bản bán ra. 3 ngày sau đó, con số này là 500.000 và khi một tuần trôi qua, V-Rising đã tẩu tán được 1 triệu bản. Số lượng người chơi bị cuốn vào game cũng rất đông. Khi ở lúc đỉnh cao, game có đến hơn 150.000 người online cùng một lúc. Để so sánh, con số này lớn hơn lượng người chơi GTA 5 hay Elden Ring hiện tại. Một thành tích rất ấn tượng dù cả hai trò chơi này đều không có ở đỉnh điểm của chúng. Stunlock Studio đã bắt tay phát triển V-Rising từ khoảng 3 năm trước, nhưng chỉ công bố trò chơi này hồi tháng 5 năm 2021. Vào thời điểm đó, không nhiều game thủ dành sự chú ý đến V-Rising, một studio non trẻ và một thương hiệu hoàn toàn mới không phải là điều đáng chú ý trong làng game hiện tại, khi vô số thương hiệu lớn đã được các nhà phát triển tên tuổi tạo ra. Các thành viên đội ngũ phát triển hơi thất vọng vì điều này, nhưng họ tiếp tục cặm cụi thực hiện tựa game của mình cho đến khi nó có thể chơi được. Game thủ chỉ muốn chơi khi bạn mới nghe về ý tưởng của V-Rising, rất khó để nắm bắt được nó là thế nào. Ông Jeremy Fielding, quản lý cộng đồng của Stunlock Studio cho biết: "Chúng tôi có một tựa game đặc biệt, khá là khó giải thích. Chúng tôi gọi nó là game nhập vai hành động sinh tồn ma cà rồng Dark Fantasy. Và khi bạn nói ra, chắc chắn có 1 triệu cách tưởng tượng nó. Tôi nghĩ game thực sự không dễ hiểu đến khi bạn thấy hoặc cảm nhận nó." Vậy nên đến ngày ra mắt, trò chơi đã chinh phục được rất nhiều game thủ khi họ thực sự được trải nghiệm trò chơi. Nhiều người thậm chí còn tự động trở thành người bảo vệ và đại sứ của game khi họ lan truyền thông tin về trò chơi và bênh vực nó trước những lời chỉ trích. Họ thích được ở trong trò chơi và thích bảo vệ chúng tôi, bênh vực chúng tôi và lan truyền thông tin giúp chúng tôi, vì chúng tôi tạo ra một game hay cho họ, ông Jeremy nói. Tôi rất biết ơn tất cả cộng đồng của mình. Họ thực sự làm cho mọi thứ dễ dàng hơn. Sự thành công của V-Rising suýt nữa đã ảnh hưởng đến trải nghiệm của game thủ bởi các server của game phải gánh chịu áp lực rất lớn từ lượng người chơi khổng lồ. Ngày ra mắt của game là một trải nghiệm lạ lùng với Stunlock Studio khi họ vừa hào hứng lại vừa lo lắng. Game đã phải hoãn lại vài giờ khiến đội ngũ phát triển lẫn game thủ rất lo lắng và bực dọc. Nhưng khi V-Rising chính thức được phát hành, mọi cảm xúc lắng xuống và một thời gian ngắn sau đó, mọi thứ bùng nổ khi game thủ biết được mức độ hấp dẫn của trò chơi. Trong vài giờ kế tiếp, đội ngũ phát triển game không ngừng chứng kiến những con số mới về lượng người chơi. Họ đã chuẩn bị server có khả năng phục vụ lượng game thủ cao hơn rất nhiều so với dự kiến ban đầu. Nhờ kinh nghiệm từ Battle Right, tựa game trước của Stunlock Studio cũng thành công ngoài mong đợi. Nhưng dù vậy, lượng người chơi vẫn là quá đông, ông Jeremy nhớ lại. May mắn là trong V-Rising, game thủ có thể tự host server riêng của mình ngay từ đầu, chứ không như nhiều game sinh tồn khác phụ thuộc vào server của nhà phát hành. Vậy nên dù lượng người chơi tăng vọt, các server từ host đã chia lửa với máy chủ của Stunlock Studio và giữ cho trải nghiệm của đại đa số game thủ được mượt mà. Hơn thế nữa, V-Rising còn khuyến khích việc tự tạo server khi trò chơi cho phép điều chỉnh các chỉ số, giúp game thủ có thể tùy biến các thông số và trải nghiệm của bản thân một cách dễ dàng.
Do vẫn còn là một game Early Access, trong tương lai, Stunlock Studio có dự định bổ sung thêm nhiều tính năng mới vào game, trong đó có việc cho game thủ nhiều lựa chọn hơn nữa khi tạo ra server riêng của họ. Nhà phát triển chưa chia sẻ thêm về những tính năng mới này, bởi họ cũng chưa biết đó sẽ là những tính năng gì. Game chỉ mới ra mắt được hơn một tuần và Stunlock Studio cần thêm thời gian để thu thập ý kiến từ game thủ. Thể loại này có một điều thú vị là có vô vàn cách để mở rộng gameplay và làm nó tốt hơn, ông Jeremy chia sẻ. Điều gì đã làm nên sự thành công của trò chơi? Về cơ bản thì dù V-Rising là sự hòa trộn của nhiều thể loại khác nhau, nó vẫn có nền tảng là một tựa game sinh tồn. Người chơi sẽ thu thập tài nguyên, chiến đấu với quái vật, chế tạo trang bị, xây dựng căn cứ và cứ thế lặp lại. Nhưng nhờ vào sự hòa trộn của các yếu tố gameplay đến từ các thể loại khác và các thiết lập độc đáo về Macaron, V-Rising có được sự mới mẻ và cách chơi đa dạng mà không nhiều trò chơi khác có được. Dù đã có rất nhiều game sinh tồn được tung ra trong khoảng một thập kỷ qua. Đại đa số các game sinh tồn Early Access khác, không nhiều thì ít, đều có những vấn đề lớn ảnh hưởng đến game thủ. Đồ họa quá nặng do chưa được tối ưu tốt, hệ thống chiến đấu sơ sài và không đủ chỉnh chu, mức độ cày cuốc quá cao, chưa đủ nhiều tính năng để trải nghiệm, là một vài trong số những nguyên nhân khiến các tựa game sinh tồn Early Access bị chỉ trích và không giữ chân được game thủ lâu. Nhưng thỉnh thoảng chúng ta cũng có được một số tựa game hoàn thiện và hấp dẫn ngay từ khi mới phát hành. Trước đây là Subnautica, Valheim và hiện tại là V-Rising. Nhờ sự pha trộn vừa đúng giữa khám phá, cày cuốc, chế tạo, chiến đấu và xây dựng, cộng thêm những tính năng được điều chỉnh để giúp game thủ thuận tiện trong quá trình chơi, V-Rising là một ly cocktail đầy ngon miệng dành cho những game thủ muốn tham gia vào thế giới của nó. Kết quả là chúng ta có được một trải nghiệm sâu sắc, đòi hỏi kỹ năng và hardcore, nhưng lại không khiến cho người chơi cảm thấy cày cuốc nặng nề hay rối rắm khó hiểu. Dĩ nhiên là những điều này có thể sẽ thay đổi trong tương lai, bởi nhà phát triển dự tính sẽ dành ra 12 tháng trong Early Access. Đầu tiên hãy cùng xem xét kỹ hệ thống chiến đấu thực sự xuất sắc và là nguyên nhân chính khiến game thủ chơi mãi không biết chán của V-Rising. Trong trò chơi, nhân vật sẽ không bị trói buộc vào một lớp nhân vật mà hệ thống kỹ năng và chiêu thức của họ chỉ phụ thuộc vào loại vũ khí mà bạn sử dụng. Phần nào tương tự Guild Wars đình đám ngày nào. Chỉ cần dành ra một chút thời gian làm quen với phần hướng dẫn của game, người chơi sẽ có thể tự do thám hiểm, chinh phục và khai thác tất cả những gì có trong thế giới xung quanh mình. Khi đến với cơ chế chiến đấu của game, điều đầu tiên game thủ cần phải học hỏi là việc sử dụng phím cách. Không như nhiều game khác, nơi mà phím cách chỉ có đúng một tính năng là tránh né, thì V-Rising đang có tới 5 cách dùng phím cách khác nhau và có thể sẽ tăng thêm trong tương lai. Các kỹ năng có thể được kích hoạt bằng nút này được gọi chung là Travel Skill hay kỹ năng di chuyển và có những hiệu ứng rất thú vị. Ví dụ, Veil of Chaos là một chiêu dash khiến bạn di chuyển một quãng ngắn kèm theo hiệu ứng hồi máu và bóp nhẹ sát thương cho đòn đánh kế tiếp. Veil of Blood cho nhân vật lao tới hướng đang di chuyển, để lại một bản sao của nhân vật dụ quái tấn công, trong khi bản thân nhân vật đó trở nên vô hình và gây thêm sát thương khi tấn công kẻ địch lúc đang vô hình. Veil of Frost sẽ tạo ra cho bạn một lớp khiên, đồng thời gây thêm sát thương băng AoE và debuff đối thủ. Sự tồn tại của kỹ năng di chuyển khiến lối chơi của V-Rising trở nên tốc độ rất nhiều, khi né tránh không chỉ là né tránh mà còn là một phần của chuỗi combo gây sát thương. Nhân vật của bạn cũng có thể trang bị một loại vũ khí. Đây là vật phẩm sẽ quyết định một nửa cách chơi của bạn, bởi mỗi loại vũ khí đều có hai kỹ năng riêng biệt và đặc sắc, đem lại cho game thủ phương thức chiến đấu rất khác. Game hiện có 7 loại vũ khí là Sword, Ace, Spear, Maces, Reaper, Slasher, Crossbow, với tổng cộng 14 kỹ năng khác nhau mà game thủ cần nắm bắt để có thể đạt hiệu quả cao nhất trong chiến đấu. Chúng cũng có tầm đánh và cơ chế gameplay khác biệt, tạo ra skill ceiling rất cao, nơi mà những game thủ đầu tư thời gian và công sức luyện tập và tìm hiểu cơ chế có thể nhét hành cho đối thủ bằng kỹ năng vượt trội của mình. Trái ngược với vũ khí, hệ thống giáp trụ của V-Rising không có sự đa dạng tương tự. Bạn chỉ đơn giản là trang bị các mạch giáp để nhận chỉ số phòng ngự, nhận thêm vài bonus đơn giản như máu và sát thương. Các loại phụ kiện như nhẫn, áo choàng đem lại một số hiệu quả phụ trợ hữu ích, ví dụ như kháng sát thương từ mặt trời, bạn là Macaron đấy, còn nhớ không? Hay buff cho một hướng sát thương nào đó, ví dụ như phép thuật, vật lý. Nó không quá chi tiết và phức tạp, nhưng theo chúng tôi thì đây không phải là nhược điểm, bởi hệ thống vũ khí của game đã đủ phức tạp. Hệ thống phép thuật của game khá đa dạng và theo đúng phong cách Macaron. Tất cả phép thuật này đều là skill shot, tức là bạn phải tự chọn vị trí và phương hướng để tung chưởng, nên nó thực sự là nơi mà game thủ có thể thể hiện được kỹ năng của mình. Nhưng chúng tôi cho rằng bất kỳ ai đã từng chơi qua các game MOBA phổ biến như Liên minh huyền thoại, Dota 2, Liên quân
đều đã có thể dễ dàng làm quen với hệ thống phép thuật này chỉ trong một thời gian ngắn ngủi. Nó được chia ra làm 5 nhánh là Blood, Unholy, Illusion, Chaos và Frost. Và game thủ hoàn toàn có thể lựa chọn kỹ năng từ những nhánh khác nhau để tạo ra build riêng của mình. Trong mỗi nhánh, bạn sẽ gặp 3 loại kỹ năng khác nhau, một kỹ năng di chuyển đã được chúng tôi nhắc đến, 5 kỹ năng cơ bản và 2 kỹ năng tối thượng. Ngoài Travel Skill đã được mổ xẻ, Basic là những kỹ năng kích hoạt đem lại những hiệu ứng quen thuộc và đơn giản như sát thương, AoE, Heal. Còn Ultimate có thể được xem là các phiên bản mạnh hơn và phức tạp hơn của Basic và cũng có thời gian hồi chiêu dài hơn. Một lần nữa, sự tự do khi lựa chọn và tổ hợp các skill này khiến cho game thủ V-Rising có thể thử nghiệm và tạo ra vô vàn cách build khác nhau, đảm nhiệm những vai trò chuyên biệt trong team hoặc gánh hết mọi việc khi chiến đấu một mình. Game thủ cũng có thể quyết định xem mình muốn chơi PvE để thư giãn và khám phá cùng bạn bè hay lao vào các cuộc chiến PvP đầy khốc liệt và đầy rủi ro. Khi chơi PvE, tối đa 4 game thủ có thể cùng nhau lập nên một server riêng và cùng trải nghiệm lối chơi đa dạng hấp dẫn của V-Rising. Còn trong chế độ PvP, bạn có thể chọn giữa hai chế độ, một là PvP thường, chỉ mất tài nguyên trên người khi bị đánh bại, và hai là PvP đầy đủ, chết là bị đối thủ lột sạch vũ khí, giáp trụ và thậm chí là cả căn cứ mà bạn đã dày công xây dựng cũng có thể bị dỡ xuống. Nói tới căn cứ, đây chính là một phần quan trọng trong lối chơi của V-Rising. Bởi như chúng ta đã biết, đây là một game online nhập vai hành động xây dựng căn cứ sinh tồn. Khởi đầu cuộc chơi, căn cứ của bạn sẽ chỉ là một Castle Heart trơ trọi, và bạn cần phải xây dựng tất cả mọi thứ xung quanh nó để tạo ra một lâu đài xứng đáng với vai trò kẻ kế vị Dracula. Mái nhà cũng sẽ được tự động chụp lên trên, nên khi ở bên trong lâu đài của mình, dù nó chỉ là 4 bức tường gỗ hay một tòa thành vững chắc, game thủ đều không cần phải lo lắng chuyện nhận sát thương do quá nhiều vitamin D. Hơi tiếc là V-Rising không có sự tồn tại của cầu thang, bởi game không cho phép xây dựng các căn cứ nhiều tầng mà chỉ là một tầng duy nhất. Có thể nói rằng nếu so sánh với hệ thống chiến đấu và sinh tồn thì mảng xây dựng của V-Rising hơi thua chị kém em. Nhưng điều này không có nghĩa là nó sơ sài, bởi tất cả những yếu tố cơ bản để tạo ra một tòa lâu đài hoành tráng đều đã tồn tại trong game. Bên cạnh đó, sự đơn giản này cũng đem lại một lợi ích là việc xây dựng rất dễ dàng và tiện lợi. Các cột trụ và vách tường của game dễ dàng được xây sát vào nhau một cách đẹp mắt, trong khi những tựa game cho phép xây dựng tự do hơn như Fallout 4 hay Arca Survival Evolved thường khiến game thủ đau đầu do sự rối rắm và lộn xộn khi xây. Cũng cần phải nhắc tới bản đồ của V-Rising. Khác với những Valheim hay Minecraft, nơi mà thế giới xung quanh bạn được tạo ra một cách ngẫu nhiên, bản đồ của V-Rising là cố định. Và vì thế sau một thời gian chơi, game thủ sẽ mất đi cảm giác khám phá những điều mới mẻ, độc đáo mà các tựa game khác có được. Đây là một điều hơi đáng tiếc, bởi khám phá thế giới là một điều quan trọng trong một tựa game sinh tồn. Hy vọng rằng trong tương lai, Stunlock Studio sẽ tung ra thêm những bản đồ mới, hoặc tốt hơn nữa là bộ công cụ mod để giúp game thủ tự tạo ra bản đồ mới và chia sẻ chúng với nhau. Bù lại cho sự thiếu đa dạng, thế giới trong V-Rising quả thật là rất đẹp. Nó thậm chí còn có một chu kỳ ngày đêm hoàn chỉnh, và đây cũng là một phần rất quan trọng của gameplay. Nếu như trong đêm tối, game thủ hoàn toàn có thể tự tin cùng bạn bè đi khắp nơi như những bá chủ màn đêm thực sự, thì khi mặt trời lên, bạn sẽ không bao giờ cảm thấy an toàn. Những tia sáng chết chóc có thể nướng chín bạn chỉ trong một thời gian ngắn. Lúc này game thủ sẽ có cảm giác như trở lại thời bé con khi cùng bạn bè theo đuổi những cái bóng do nhà cửa và cây cối tạo ra để có được sự che chở tạm bợ trước ánh sáng mặt trời. Có thể nói rằng chơi V-Rising vào ban ngày và ban đêm là hai trải nghiệm hoàn toàn khác nhau, và chúng liên tục thay phiên để giữ lửa cho cuộc chơi của bạn khỏi nhàm chán. Tạm kết. Với nhiều tính năng khác biệt nhưng vẫn kết hợp hoàn hảo, thậm chí còn nâng đỡ cho nhau để tạo ra một lối chơi hấp dẫn, sự thành công mà V-Rising đang có là hoàn toàn xứng đáng chứ không phải kiểu ăn may từ trên trời rơi xuống. Điều đáng ngạc nhiên nhất ở đây chính là mức độ hoàn thiện đáng kinh ngạc đối với một tựa game vẫn còn trong giai đoạn Early Access. Stunlock Studio đã tạo ra một trò chơi mà game thủ có thể thưởng thức theo cách riêng của mình. Dù họ là con sói cô độc, chỉ thích chơi một mình hay sinh vật bầy đàn, luôn có bạn bè kề bên. Vì vậy, nên nếu có cơ hội, bạn hãy trải nghiệm ngay tựa game này để cảm nhận niềm vui được làm chúa tể bóng đêm, gieo rắc nỗi kinh hoàng cho lũ người trần mắt thịt xung quanh.